sa mạc khô cằn để sao để tưới tắm, để làm phát triển cái khu vực đó, để làm cho chúng ta làm sao có một cái sự cân bằng. Nó không phải theo cái cách của là gì ạ? Robin Hood, các bạn biết sự tích về Robin Hood không ạ? Nhưng anh chàng sao đi cướp của nhà giàu để sao trao cho dân nghèo, đúng không ạ? Nhưng ngày nay không còn cái việc làm sao có những anh chàng thảo khấu đi cướp của nhà giàu để trao cho dân nghèo mà những người giàu trực tiếp làm sao lấy tiền của họ mang đi cho những người nghèo. Không cần phải sự xuất hiện của ai ở đây ạ? Robin Hood, đúng không ạ? Và như vậy thì làm sao nó đơn giản là gì ạ? Là một sự cân bằng. Bao nhiêu trong số bạn ở đây thấy cái hiện tượng như vậy xảy ra trong cuộc sống như vậy, đúng không ạ? Rất nhiều người giàu bây giờ họ đang làm từ thiện, và thực tế thì bản chất những người giàu cũng chính là gì ạ? Mỗi một người họ giống như là gì ạ? Một cơn bão, họ hội tụ thông qua họ thì một cái nguồn năng lượng rất là lớn được làm sao được hội tụ, tức là gì ạ? Một số tiền rất là lớn được hội tụ, và thông qua họ thì một số tiền rất là lớn cũng được sao được phân kỳ, đúng không? Ở bên này là ở dưới này là hội tụ, và ở phía trên này là phân kỳ. Và nếu như bạn để ý thấy tất cả cuộc đời của những người thành công và giàu có, bạn sẽ đều thấy tuổi trẻ họ làm việc rất nhiều để tích lũy tiền bạc. Nhưng khi tầm khoảng 40-50 trở đi, họ bắt đầu suy nghĩ về việc làm thế nào để cho đi số tiền của mình bằng việc lập ra những quỹ từ thiện. Các bạn đồng ý điều đó mà? Chúng ta nhìn thấy có một cơ cấu, và những người giàu không gì khác đó là những cơn bão, là những cái cấu trúc để cân bằng lại cái trật tự năng lượng ở trên thế giới. Nếu như ở trên thế giới có sự chênh lệch thì người giàu lại hiện thân cho việc làm sao là mang nó trở về trong trạng thái cân bằng. Bao nhiêu trong số bạn ở đây thấy người giàu là tuyệt vời ạ? Các bạn cũng giống như cách đây tầm khoảng 2-3 tháng chúng ta thấy nhân cái ngày là sao ở đây bao nhiêu trong số các bạn có Facebook ạ? Các bạn chúng ta có Facebook đúng không ạ? Và người sáng lập ra Facebook là ai ạ? Mark Zuckerberg, đúng không ạ? Cách đây tầm khoảng mấy tháng thì con gái của anh ta chào đời, và khi con gái của anh ta chào đời thì anh ta có viết một bức tâm thư và nói rằng là gì ạ? Là anh ấy sẽ cho đi trên 90% cái số tài sản của mình để làm sao phục vụ trong công tác từ thiện, và tập trung vào 3 cái yếu tố là gì ạ? Một là phát triển giáo dục, hai là phát triển về y tế cộng đồng, và ba là gì ạ? Là phát triển về công nghệ để giúp cho mọi người kết nối với nhau để tạo ra nhiều cơ hội hơn, đúng không ạ? Và ngay từ khi năm nay anh và làm sao mới khoảng xấp xỉ 30, ấy theo anh ta đã nghĩ về cái việc làm sao cho đi hàng chục tỷ đô của mình. Các bạn thấy người giàu có tuyệt vời mà. Và bao nhiêu trong số bạn ở đây xác định mình cũng sẽ trở thành một người giàu có thể cho đi hàng triệu đô giống như họ? Ok, các bạn quay sang và nói tôi là cơn bão triệu phú. Và thì đấy là gì ạ? Đấy là cơn bão, đúng không ạ? Cho nên là mục tiêu của cơn bão triệu phú đó là cung cấp những kiến thức để giúp cho chúng ta phát triển bản thân của mình. Chúng ta có thể hội tụ bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn kiếm được thật nhiều tiền à? Các bạn có nghĩa là chúng ta hội tụ được thật nhiều tiền, và bao nhiêu trong số bạn ở đây cũng muốn mình có thể cho đi thật nhiều à? Cho đi thật nhiều phải không ạ? Thì chúng ta cũng có thể cho đi là gì ạ? Hàng triệu đô, và cái này nó tạo thành một cơ chế. Thì trong tự nhiên nó có nguyên lý để hình thành cái điều đó. Ở trong những điều kiện nhất định thì nó sẽ xảy ra cái điều đấy. Và nếu như con người chúng ta chuẩn bị cho mình những điều kiện nhất định như thế thì bạn cũng sẽ tự tạo ra được cơn bão như thế ở trong cuộc sống. Và bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn học được cái nguyên lý để mình có thể tự tạo ra, biến mình trở thành một cơn bão khổng lồ giống như thế? Ok, các bạn có muốn biết cái công thức này không ạ? Ok, các bạn đã quay sang và nói tôi muốn sở hữu được cái công thức này. Và thế thì quay trở lại business hay kinh doanh chính là gì ạ? Chính là cách thức để chúng ta thực hiện cái điều này, đúng không? Hơn bao giờ hết chúng ta thấy có một cơ cấu tuyệt vời ở trong cuộc sống chúng ta, có rất nhiều cách thức để chúng ta có thể kiếm tiền. Tuy nhiên cách thức mà bạn kiếm tiền dựa trên nền tảng về kinh doanh nó là cách thức thuận theo tự nhiên. Nó là gì ạ? Nơi đó bạn có thể vận dụng được toàn bộ những quy luật của tự nhiên để biến cái công việc kinh doanh của mình trở thành một cấu trúc bền vững. Bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn phát triển công việc kinh doanh của mình trở thành cấu trúc bền vững như thế ạ? Các bạn, thì từ cái bức tranh như thế này, thì chúng ta hãy hình dung như này. Mình có định nghĩa một cái khái niệm được gọi là doanh nhân bão. Doanh nhân gì ạ? Doanh nhân bão. Bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn mình trở thành doanh nhân bão và những người tạo bão ấy? Ok, hãy hình dung như thế này. Chúng ta sinh ra ở đâu ạ? Ở Việt Nam, đúng không ạ? Bao nhiêu trong số bạn thấy mình tự hào là người Việt Nam ạ? Các bạn có thấy tự hào không ạ? Okay, các bạn hãy quay sang và nói tôi tự hào là người Việt Nam. Rồi, vậy thì theo nguyên lý, đúng không ạ? Theo quy luật, nếu như bạn muốn phát triển lên thì bạn phải làm cho môi trường xung quanh của bạn làm sao?
phát triển lên. Thành công của chúng ta là hệ quả của quá trình chúng ta cho đi cái giá trị của mình và sau đó chúng ta làm sao? Cho nhận lại. Các bạn đồng ý điều này không ạ? Và nếu như bạn càng cho đi nhiều giá trị, nhiều bao nhiêu thì bạn sẽ càng nhận về nhiều giá trị bấy nhiêu. Các bạn có đồng ý rằng số tiền mà bạn kiếm về sẽ tương đồng với giá trị của bạn cho đi phải không ạ? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây muốn mình cho đi được thật nhiều à? Cho đi được thật nhiều. Ok các bạn, nếu như chúng ta không cho đi được nhiều mà chúng ta muốn kiếm được nhiều thì nó sẽ bị làm sao? Mất cân bằng, vào một ngày nào đó nó sẽ bị sụp đổ. Vậy câu hỏi đặt ra là làm thế nào để chúng ta cho đi được thật nhiều? Thì chúng ta thấy, các bạn thấy là đất nước Việt Nam và tại đây có những vùng khô cằn và là một cơn bão thì chúng ta có thể đổ bộ vào miền Trung, chúng ta có thể đổ bộ vào Hà Nội, chúng ta có thể đổ bộ vào miền Nam. Bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn mình là những cơn bão đổ bộ vào những khu vực như thế và làm sao kiếm thật nhiều tiền, kiếm thật nhiều tiền. Ok, rất tuyệt vời. Thì cơ chế ở đây có một nguyên lý đầu tiên ở trong business, ở trong tự nhiên là cơn bão này được hình thành. Cơn bão này để mình chia sẻ với bạn theo góc nhìn của tự nhiên và sau đó các bạn sẽ nhìn thấy bức tranh của kinh doanh nó rất là rõ ràng. Các bạn ok không ạ? Hello. Yeah. Các bạn có thích nghe về câu chuyện bão như thế không ạ? Các bạn thích nghe không ạ? Các bạn, bởi vì như ban đầu thì nói là gì? Bạn sẽ nhìn về kinh doanh theo một cách thức mà từ trước giờ chưa ai nhìn theo kiểu này. Đúng không? Đây là một cách thức hoàn toàn mới. Thì chúng ta thấy là có một nguyên lý trong tự nhiên là bão không bao giờ được hình thành tại đây. Mà bão, tức là gì ạ? Bão không được hình thành ở trên đất liền, mà bão chỉ được hình thành ở trên biển. Đúng không? Bão chỉ được hình thành ở trên biển. Vậy thế đây là điều kiện để hình thành một cơn bão. Đó là gì ạ? Là muốn có một cơn bão, chúng ta là một công việc kinh doanh bằng cơn bão. Vậy muốn có một cơn bão thì bão phải được hình thành ở trên biển. Đúng không ạ? Đầu tiên bão phải được hình thành ở trên biển. Và cái thứ hai nữa là biển ấy, theo khoa học ở trong ngành khí tượng của mình thì mọi người thấy rằng là gì ạ? Người ta thấy rằng là khi nào mà nhiệt độ bề mặt nước biển này mà nó lớn hơn 26 độ C thì khi đó mới có yếu tố để sao đủ cái điều kiện để hình thành nên một cơn bão. Và khi nhiệt độ này lớn hơn 26 độ C tại cái vị trí này, nó sẽ làm cho áp suất ở khu vực này nhỏ hơn áp suất ở cái khu vực xung quanh của nó. Và khi nó nhỏ hơn như thế thì dòng khí, bởi vì nơi nào có chênh lệch áp thì dòng khí sẽ làm sao? Sẽ dịch chuyển, phải không ạ? Từ dòng khí sẽ dịch chuyển từ nơi có áp cao đến nơi áp thấp. Và khi đấy ở đây nó xuất hiện một cái mà chúng ta được nghe, đó là gì? Áp thấp nhiệt đới. Đó là gì? Dòng khí sẽ đi từ nơi áp cao về nơi áp thấp, từ hai bên này nó hội tụ về tâm, và khi về đến đây nó hội tụ lại đây thì nó bị nén và nó bắt đầu sao? Phát triển lên trên, nó sẽ phát triển lên trên và nó bị đi ra như thế này. Thì có cái đặc điểm đó là khi cái khối khí này từ bề mặt biển nó được mang hơi nước trên bề mặt biển này và khối khí này được đưa lên trên, thì lên trên đến cái vị trí như thế này thì cái nhiệt độ ở cái vị trí ở đây các bạn cho phép mình nói một chút cơ bản về chuyên ngành để giúp cho về sau này chúng ta có cái cơ sở để chúng ta hiểu về kinh doanh. Các bạn ok không ạ? Đó đúng không ạ? Thì các bạn cũng không cần phải chuyên gia bão giống như là những người làm trong khí tượng, chúng ta chỉ cần nắm một cái bức tranh sơ sơ như này thôi. Có nghĩa là gì ạ? Là ở cái chỗ này nhiệt độ ở trên cao này thì nó làm sao ạ? Nó nhỏ hơn so với nhiệt độ ở dưới bề mặt, và khi lên trên cao nhiệt độ bắt đầu giảm. Khi khối khí này đi lên cao nhiệt độ giảm, và nhiệt độ giảm nó làm cho cái điều kiện đóng gọi là gì ạ? Chuyển hóa từ trạng thái là gì ạ? Khí thì nó sẽ ngưng tụ thành trạng thái là gì ạ? Lỏng, và tại đây nó hình thành nên cái dòng mưa, đúng không? Bắt đầu thành dòng mưa và nó rơi xuống dưới bề mặt, và khi nó hình thành nên dòng mưa như thế thì tức là từ cái khí mà chuyển sang trạng thái lỏng thì nó lại tỏa ra môi trường đó một cái lượng nhiệt gọi là gì ạ? Người ta gọi là latent heat, ở trong tiếng Anh là ẩn nhiệt, và latent heat nó tỏa ra một lượng nhiệt, và cái lượng nhiệt này ấy nó lại làm đốt nóng cái bầu không khí tại đây. Và so sánh ở cái vùng không khí chỗ này, cái không khí chỗ này không được đốt nóng, còn không khí chỗ này được đốt nóng, thì không khí chỗ này nhẹ hơn hay nặng hơn không khí xung quanh này? Nhẹ hơn, đúng không ạ? Và theo lực đẩy Archimedes, chúng ta biết là gì ạ? Theo lực đẩy Archimedes thì cái nào nhẹ hơn thì nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ nổi lên, đúng không ạ? Vậy thì cái này sẽ bị đẩy lên bên trên.
Và khi đẩy lên bên trên thì không có tên lửa của Triều Tiên, cho nên nó không bay thẳng vào vũ trụ được, mà nó đã bị lực trái đất làm sao ạ, lực trọng chiều của trái đất làm sao hốt ngược trở lại, cho nên nó không thể đi lên mãi, mà đến độ cao nào đấy nó sẽ bị làm sao ạ, bị hút lại. Khi cái lực này nó không còn chênh lệch nữa thì cái khối khí đấy bị hút lại, và cái này chúng ta nhìn thấy nó thành một quá trình. Đầu tiên là gì ạ? Là từ biển được làm ấm lên, đúng không ạ? Và khi làm ấm lên như thế thì mặt biển sẽ bị sao? Bị phân hóa, tạo thành áp thấp, và lúc đấy khi có áp thấp thì dòng khí sẽ hội tụ về, dòng khí sẽ hội tụ về thì nó sẽ thăng lên và tạo thành cột gì ạ? Cột xoáy, nó tạo thành cột xoáy. Và khi mà nó đi lên tạo thành cột xoáy như thế thì cái lượng khí ở trong cái cột xoáy này nó sẽ biến đổi về trạng thái từ hơi sang trạng thái lỏng, và lúc đấy nó tỏa ra một cái lượng nhiệt để khối khí này tiếp tục đi lên và nó thoát ra ở bên ngoài. Và khi cái khối khí này thoát ra ở bên ngoài như vậy thì chỗ này bị thiếu hụt không khí, đúng không ạ? Nó sẽ cái vùng không gian chỗ này lại bị thiếu hụt cái vật chất, và để bù lấp lại những cái điều này, bởi vì quy luật của tự nhiên là gì? Không có khu vực nào là chân không tuyệt đối. Nếu như chỗ này nó bị thiếu hụt thì bên dưới bắt buộc phải làm sao ạ? Hút về và làm cho cơ cấu này trở nên làm sao? Phát triển một cách mạnh mẽ lên, và từ đó cơn bão này làm sao ạ? Cơn bão này cứ thế là hoành hành chạy làm sao? Chạy dài trên biển. Nhưng khi vào đến đất liền, các bạn hình dung là gì? Khi vào đến đất liền thì cái nguồn cung cấp năng lượng là biển không còn nữa, và vì trên đất liền lượng hơi nước mà sao từ mặt đất bốc lên rất ít, cho nên nó không đốt trong cái vùng này, không đủ cái lượng hơi nước để tạo ra sự chuyển hóa, cho nên vào đất liền tầm khoảng 1 ngày 2 ngày là bão làm sao ạ? Bão tan, đúng không? Như vậy cho nên là gì ạ? Bão chỉ được hình thành ở đâu ạ? Ở trên biển, và chỉ hình thành trên biển khi nhiệt độ bề mặt trên bao nhiêu độ C ạ? 26 độ C. Khi đó tạo nên áp thấp, và khi áp thấp hình thành nó tạo ra cái sự chuyển động đi lên, tạo thành cột xoáy, và tại cái cột xoáy đấy thì tạo ra cái gì ạ? Tạo ra sự chuyển hóa về mặt năng lượng, đó là từ hơi sang trạng thái lỏng, đúng không ạ? Từ hơi trạng thái lỏng, và từ đấy tạo nên mưa, và khi mưa được hình thành như thế nó tỏa ra một lượng nhiệt làm cho khối khí đấy nhẹ hơn, lại bay lên và tỏa ra cái vùng xung quanh, và khi tỏa ra vùng xung quanh thì nó lại tạo cơ chế để sao? Để hút vào, tức là bên trên phân kỳ ra rất mạnh thì bên dưới hút vào càng mạnh. Nghĩa là gì? Bạn cho đi càng nhiều thì tiền bạn hút về nó càng sao? Càng nhiều. Bao nhiêu trong số bạn thấy rằng Bill Gates cho đến rất nhiều tiền nhưng ông ta cũng lại kiếm được lại rất nhiều tiền, phải không ạ? Ok, các bạn quay xong nói bởi vì ông ta là cơn bão tỷ phú và đúng không? Vậy thì ok, hello, các bạn nắm được bức tranh về cơn bão giống như thế chưa? Ok, vậy thì bây giờ câu hỏi đặt ra là trong kinh doanh điều này tương ứng với công việc kinh doanh của tôi như thế nào, đúng không? Cái điều này tương ứng với công việc kinh doanh của tôi như thế nào? Bao nhiêu trong số các bạn muốn liên hệ được nó đối với công việc kinh doanh của bạn? Thì chúng ta thấy rằng là gì ạ? Cái trong kinh doanh mà chúng ta mong muốn đạt được, đúng không? Tất cả những người làm kinh doanh đều mong muốn để có một cái điều cực kỳ quan trọng, đó là cái giây phút mà giữa người bán hàng và người mua hàng, hai người này có cái gì ạ? Có giao dịch. Có nghĩa là gì ạ? Một bên thì chuyển đi hàng, đúng không ạ? Còn một bên thì chuyển về gì ạ? Chuyển về tiền, đúng không ạ? Và cái vị trí giao dịch ở trong kinh doanh chúng ta sẽ làm tất cả mọi thứ để cho cái việc giao dịch này nó diễn ra, phải không ạ? Các bạn đồng ý không ạ? Hello, các bạn quay sang rồi nói điểm quan trọng trong kinh doanh là giao dịch, high five. Đó các bạn. Thì cái điểm quan trọng này là cái điểm nào ở trong kinh doanh? Đây chính là cái điểm mà chúng ta gọi là gì ạ? Từ khí trở thành, nó chính là điểm gì ạ? Khí trở thành lỏng, đúng không? Nơi mà sao giá trị của bạn được trao đến cho người khách hàng, và khi bạn trao giá trị của mình đến cho người khách hàng thì lúc đấy từ bên trong người khách hàng tỏa ra nguồn năng lượng, đó là họ xì tiền vào trong tài khoản bạn, các bạn. Bao nhiêu trong số bạn thích cái điều này ạ? Các bạn, đấy chính là gì ạ? Đấy chính là trạng thái chuyển đổi ở trong kinh doanh. Mục tiêu, và nếu như bạn đi sâu vào nghiên cứu bạn sẽ nhìn thấy tại đó có một cái trạng thái rất là kỳ lạ. Đó là gì ạ? Là người khách hàng sẽ rất happy và người bán hàng cũng làm sao? Rất happy. Bao nhiêu trong số bạn ở đây cảm thấy sung sướng khi dinh được cái món đồ mà bạn yêu thích về nhà để trưng này? Ok, các bạn quay sang nói đấy là giây phút cực kỳ hạnh phúc. Và
Thậm chí là gì, là trước đấy cái việc của sao, cái việc mà mua hàng ấy, người ta không có đủ tiền để mua. Tôi không có đủ tiền để mua nhà, tôi không có đủ tiền để mua tivi, tôi không có đủ tiền để mua ô tô, và tôi chạy vậy trước bao nhiêu nơi, tôi phải lo chỗ này, tôi phải vay ngân hàng, tôi phải cầu cạnh người này, cầu cạnh người kia, bao nhiêu cái vấn đề cực kỳ đau đầu đấy. Nhưng mà khi họ đã cầm được món đồ trong tay, toàn bộ vấn đề này biến mất. Trong đầu họ cực kỳ happy, phải không? Bao nhiêu trong số bạn ở đây làm sao mua cái gì đó rất khó, nhưng mà sở hữu nó rồi thì cảm thấy tuyệt vời này, đúng không? Các bạn quay sang nói sau bão thì trời quang mây tạnh. Cái trạng thái thời tiết sau bão là trạng thái thời tiết làm sao ạ? Perfect, đúng không? Cực kỳ trời quang mây tạnh, bầu trời thanh thang rộng mở, lúc đấy lòng người phơi phới, phải không ạ? Thì đấy là cái mà chúng ta sẽ muốn, đó là xảy ra cái trạng thái là gì ạ? Giao dịch, và đó là nơi khí chuyển thành lỏng, đúng không? Vậy thì câu hỏi đặt ra là khí trở thành lỏng hay trạng thái giao dịch này xảy ra thì nó nằm ở đâu ạ? Nó nằm ở cái vị trí là gì ạ? Là khi cái khối khí này được đẩy lên đến một cái độ cao nào đó thì nó mới xảy ra trạng thái chuyển đổi này, đúng không? Nhưng mà điều này có nghĩa rằng là gì ạ? Để xảy ra giao dịch, chúng ta không thể bắt nó xảy ra ngay tức thì, phải không ạ? Các bạn đồng ý điều đó mà. Để xảy ra một cái giao dịch, chúng ta không thể nào bắt nó xảy ra ngay tức thì, mà chúng ta phải hiểu rằng muốn đi đến cái điểm này thì nó cần một gì ạ? Cần một quá trình. Và rất nhiều người làm kinh doanh cho rằng là gì ạ? Là tôi phải muốn nhanh, tôi phải muốn hiệu quả ngay lập tức, và chính vì vậy cho nên họ đốt cháy giai đoạn, họ không làm theo một quá trình. Vì vậy cho nên họ phá thị trường, họ phá cái mối quan hệ giữa họ và khách hàng, chứ không phải là tiền tạo ra được nhiều giao dịch hơn, và họ làm mất đi cái cơ hội họ tương tác với khách hàng của mình. Các bạn đồng ý điều đó mà. Bao nhiêu trong số bạn thấy rất nhiều người bán hàng hay kinh doanh họ rất là nóng vội, phải không ạ? Họ cũng muốn là việc hôm nay gặp khách hàng phải làm sao ạ? Phải make money ngay, phải bán được hàng ngay, và sau đấy họ tìm đủ một cách họ dồn, họ hút, họ ép, họ làm cái gì đấy, và khiến cho người khách hàng cảm thấy sao? Từ cái việc yêu quý họ quay sang họ ghét. Và khi họ ghét thì sao? Họ còn mong muốn mua hàng nữa mà. Không, dù lúc đấy là sao? Hàng hay sản phẩm dịch vụ có cực kỳ giá trị, nhưng khi mà cảm xúc không còn, mối quan hệ không còn thì không có điều gì xảy ra. Cho nên chúng ta cần phải sao? Xác định đầu tiên kinh doanh là một quá trình. Các bạn đồng ý điều này mà. Và nó có nhiều cái chu kỳ, cái period, đó là gì ạ? Là cái dòng khí đi đến đây ấy đã chấm dứt chưa? Chưa. Khi khách hàng mua hàng đã xong chưa? Chưa, mà nó còn làm sao ạ? Đi lên đây, đi lên và làm sao ạ? Tái lặp lại, đúng không ạ? Liên tục nó gọi là gì ạ? Là cái cycle, đúng không ạ? Là một cái vòng tuần hoàn liên tục. Và nếu như bạn nhìn thấy một bức tranh rộng hơn về ở trong tự nhiên thì chúng ta sẽ nhìn thấy như thế nào? Ví dụ như ở đây là đồi núi, và ở đây chúng ta có đô thị, thành thị, và ở đây chúng ta có gì ạ? Chúng ta có đại dương. Thì chúng ta sẽ thấy rằng là gì ạ? Cái dòng khí này nó đi lên từ đây, từ đại dương, nó tạo thành mây, mây này bay vào đây, sau đó tạo thành nước mưa. Và khi tạo thành nước mưa này, nó chảy trên bề mặt, và sau đó nó lại đi về đâu ạ? Nó đi lên về đại dương, và nó tạo thành một vòng gọi là gì ạ? Vòng tuần hoàn, đúng không? Nó đi, sau đó nó lại quay trở lại, đi, sau đó nó lại quay trở lại, đi rồi quay trở lại. Bởi vì vậy cho nên khách hàng mua hàng xong rồi hôm sau họ lại có thể sao? Quay lại. Các bạn đồng ý điều đó mà. Nhưng mà rất nhiều người không muốn tạo cái cổng này làm sao để họ quay trở lại, và họ tạo ra cái cơ chế là gì ạ? Tôi chỉ muốn ăn chặn của người này một lần, đúng không? Tôi chỉ muốn làm thế nào để maximize cái lợi nhuận của tôi muốn cái lợi về tôi, và vì vậy tôi phá hủy mối quan hệ bằng cách làm sao? Tôi chỉ làm sao không chịu rủi ro về mình, và tôi không muốn khách hàng quay trở lại. Vì sao? Bởi vì khi khách hàng bị thiệt hại họ có quay lại không ạ? Đúng không? Và vì vậy cho nên họ làm hại cái công việc kinh doanh của họ. Thì ở đây chúng ta hiểu rằng là mọi thứ diễn ra nó đều theo chu kỳ, và nó có tần suất là gì ạ? Tính lặp lại, nên là cần phải hướng business về cái dài hạn và mà. Các bạn đồng ý điều này mà? Ok, các bạn quay sang và nói tôi xây dựng công việc kinh doanh dài hạn. Và đây tôi được quay trở lại cái bức tranh là như thế này. Thì cái mà chúng ta muốn đó là gì ạ? Là trạng thái này xảy ra, giao dịch xảy ra. Và cái mà chúng ta muốn là nó không phải xảy ra một lần, mà nó xảy ra như thế nào ạ? Nhiều lần. Không phải xảy ra một cách rời rạc, mà nó là gì ạ? Dồn dập, đúng không? Không phải rời rạc, nó là dồn dập. Ví dụ như khi bão vào, mưa làm sao? Mưa xối xả. Bao nhiêu trong số bạn thấy trong cơn bão mưa rất lớn, phải không ạ?
đúng không ạ? Bao nhiêu trong số bạn muốn tiền chảy vào trong tài khoản của bạn cũng giống như mưa bão giống như thế à? Ok, các bạn quay sang nói tôi muốn có những cơn mưa bão như thế. Và vậy thì làm như thế nào? Ok, nguyên lý đầu tiên chúng ta thấy là gì ạ? Muốn có bão thì phải có gì ạ? Biển, đúng không ạ? Muốn có bão thì phải có biển. Muốn có giao dịch thì bạn cần phải có gì ạ? Khách hàng, đúng không ạ? Muốn có giao dịch thì bạn cần phải có khách hàng, mà muốn có nhiều giao dịch thì bạn cần phải có nhiều gì ạ? Nhiều khách hàng. Có nghĩa là gì ạ? Là biển chính là gì ạ? Data của bạn, hay nó tương ứng là market. Là bạn cần phải có gì ạ? Bạn cần phải có thị trường, đúng không ạ? Tức là gì ạ? Bạn cần phải có thị trường. Một câu hỏi đặt ra là gì ạ? Thị trường của bạn là ai? Bạn có bao nhiêu thị trường? Đúng không? Bạn có bao nhiêu thị trường? Và thị trường này là gì ạ? Thị trường là cái lượng thông tin mà bạn nắm được từ phía người khách hàng, kèm theo đó là người khách hàng đấy có nhận diện ra được bạn hay không, họ có trust bạn hay không. Có rất nhiều người mình hỏi là gì ạ? Người ta đến với mình và họ hỏi là gì ạ? Ồ, anh Ngọc ơi, em muốn xây dựng công việc kinh doanh của em muốn nó phát triển thật nhanh và em muốn là gì ạ? Kiếm được 1 triệu đô, 2 triệu đô trong vòng là gì ạ? Một vài năm. Thế mình hỏi là gì ạ? Bây giờ data của em là bao nhiêu? Họ mới nói gì ạ? Data là gì ạ? Thị trường của bạn ấy, thị trường của bạn là như thế nào? Em chưa có. Hello. Không có thị trường thì bán cho ai ạ? Các bạn quay sang và nói điều đó là không thể. Phải. Cho nên cái bước đầu tiên ở trong business đó là gì ạ? Là muốn có bão ở đây thì phải có gì ạ? Phải có biển. Vậy thì muốn có biển thì bạn phải tạo lập gì ạ? Thị trường. Đó là bước đầu tiên, đúng không ạ? Và bước này thì ở trong business, trong kinh doanh mình gọi, trong marketing mình gọi đây là gì ạ? Bước lôi. Tức là gì ạ? Là không phải có rất nhiều người tôi cũng có thị trường tôi là thị trường Hồ Chí Minh, đúng không? Thị trường Hồ Chí Minh thì có tuyệt vời không ạ? Sao thì tuyệt vời không ạ? Thị trường Hồ Chí Minh cũng 10 triệu dân đấy ạ. 10 triệu dân mà là tôi chỉ cần làm thế nào để 1% trong số cái thị trường đó thôi trở thành thị phần của tôi. Có nghĩa là tôi có 100.000 người khách hàng. Các bạn thấy 100.000 người khách hàng có tuyệt không ạ? Hello. Quay sang nói nhưng mà không tuyệt vời thế nào hết. Nó tại sao không tuyệt vời? Bởi vì sao? Bởi vì để có 100.000 người là khách hàng của bạn thì bạn giả sử như xác suất bán hàng của chúng ta ở đây đó là gì ạ? Là xác suất theo góc nhìn của marketing chứ không phải góc nhìn của sale. Sale có thể gặp 100 người thì có 10 người bán hàng, hay là sao? Gọi điện là gì ạ? Có 100 người thì có 1 người mua, ví dụ như thế. Nhưng mà đây là gì ạ? Là theo con mắt của business. Để có 100 người mà bạn gọi điện đấy thì bạn phải có một cái data là 1.000 người, đúng không? Các bạn đồng ý điều này mà. Bạn muốn data nhiều hơn. Vì vậy cho nên nếu như bạn muốn có 100.000 người là khách hàng thì bạn cần phải có ít nhất là 1 triệu người trong data của bạn. Hello. Làm thế nào để bạn có được là gì ạ? Bạn có được data là 10 triệu người ạ? Chúng ta có đủ thông tin về cái điều đó không ạ? Đúng không? Và muốn có đủ thông tin của 10 triệu người như thế thì chỉ có 2 con đường. Một là chúng ta phải là chính phủ từ trên rót xuống để có data của từng người một ở trong cái vùng đất là Hồ Chí Minh này. Hai là bạn phải có là gì ạ? Bạn phải có tiền tấn giống như Coca-Cola, giống như Vinamilk hay giống như tập đoàn lớn như thế. Họ rót hàng tấn tiền vào trong thị trường thì thị trường mới làm sao ạ? Mới phản hồi lại cho họ cái thông tin. Các bạn đồng ý không ạ? Tức là gì ạ? Cần phải có ngân sách quảng cáo rất là sao ạ? Rất là lớn. Như ở đây, bao nhiêu trong số các bạn ở đây thấy rằng là gì ạ? Có ai có ngân sách quảng cáo 1 triệu đô một năm trở lên không ạ? Hello. Nó lại quay sang và nói đừng quan tâm đến 10 triệu dân. Phải. Nếu các bạn không có 1 triệu đô, ở đây 1 triệu đô là còn sao? Còn bèo lắm đấy. 1 triệu đô chỉ có 20 tỷ. Các bạn thử xem ngân sách quảng cáo Coca-Cola một năm thì bạn sẽ thấy sốc ngay lập tức để tương đương với cái thị phần 10 triệu dân này, đúng không? Cho nên đừng mơ là gì ạ? Thị trường của tôi là 10 triệu dân Hồ Chí Minh, đúng không? Mà hãy đặt ra câu hỏi là gì? Thị phần của tôi là, thị trường của tôi là bao nhiêu người ở trong database của tôi, bao nhiêu người mà tôi có được tên, bao nhiêu người tôi có được điện thoại, bao nhiêu người tôi có được email, bao nhiêu người tôi có được địa chỉ của họ, bao nhiêu người tôi có được tham số về tuổi tác của họ, bao nhiêu người tôi có được tham số về công việc, ngành nghề, sở thích, thú vui của họ. Các bạn nắm được idea này mà. Và cái data đó của bạn là bao nhiêu? Và nếu đừng nói với tôi rằng là gì ạ? Mình cũng có danh sách tầm khoảng 1-2 triệu data nhưng mà chưa dùng. Cái đấy là sao ạ?
không xài được. Có rất nhiều người nói rằng em sẽ vào trong năm nay, bây giờ em sẽ làm lĩnh vực bất động sản vì thị trường bất động sản đang hot, và em có người bạn làm bên ngân hàng và anh ta sẽ làm sao cho em danh sách 300.000 khách hàng đã gửi tiền ở ngân hàng. Data đấy cũng đi. Bởi sao ạ? Bởi data đấy không có sự kết nối với người bạn. Các bạn đồng ý không ạ? Data đấy là gì ạ? Data đấy là Bắc băng dương. Các bạn hãy hình dung lên trên Bắc băng dương để tạo bão. Các bạn thấy tuyệt vời không ạ? Đúng không ạ? Hello. Yêu quý mình làm thế nào để thị trường làm sao dịch chuyển theo cái sự điều phối của mình. Đúng không ạ? Tức là chúng ta liên kết lại thành biển, và từ biển đấy chúng ta bắt đầu sao tạo ra cái sự tương tác giữa hai bên. Các bạn nắm được cái điều này không ạ? Hello. Để hình dung ra về cái mức độ ấm nóng của thị trường thì chúng ta có thể hình dung như thế này. Ngày hôm nay các bạn có những người bạn thân của mình không ạ? Bao nhiêu trong số các bạn có những người bạn thân à? Các bạn, thì ngay bây giờ các bạn gửi cho họ một cái tin nhắn. Bạn nói là gì ạ? Đang làm gì thế? Có rảnh không? Thì điều gì sẽ xảy ra? Họ sẽ làm sao ạ? Trả lời đúng không ạ? Họ sẽ trả lời đúng không? Đang làm gì thế? Có rảnh không? Một bạn nhắn cho họ một cái tin mà họ sẽ làm sao? Reply. Nhưng nếu như bạn nhắn cho một cái số lạ hoắc và họ không biết bạn nói gì ạ? Đang làm gì thế? Có rảnh không? Thì họ tỷ lệ phản hồi là bao nhiêu ạ? Các bạn thấy rằng là nếu như đấy là số điện thoại lạ hoắc mà bạn không được biết thì người ta sẽ làm sao? Hình như là chửi nhầm, chửi cho đúng không ạ? Phản hồi lại là gì ạ? Là chửi đúng không ạ? Nhưng nếu như chúng ta gửi tin và chúng ta thấy là gì ạ? Ở bên kia nó là gì ạ? Tao đang ngồi trong khóa học, hình như mày cũng ngồi đây phải không? Ví dụ như thế, tức là gì ạ? Là cái mức độ làm sao? Mức độ trust, đúng không ạ? Thì điều đó có nghĩa rằng là gì ạ? Là cái thước đo của mức độ ấm nóng trên thị trường đó là khi bạn gửi ra một thông điệp thì tỷ lệ từ họ phản hồi đến bạn sẽ là bao nhiêu. Nếu như họ không phản hồi, bạn có làm sao? Bạn có gửi bao nhiêu cái thông tin, bao nhiêu cái sản phẩm đến trước mặt họ cũng chỉ là sao ạ? Họ cũng chỉ vứt đi mà thôi, họ không quan tâm, bởi vì lúc đấy nó chưa đủ độ ấm. Vậy thì làm thế nào để biết rằng thị trường có thể tạo ra bão? Hãy dùng mà bạn gửi lấy một thước đo. Ở đây có ai dùng email marketing không ạ? Có ai dùng email marketing ạ? Nếu như bạn làm chưa dùng thì sau chương trình này nên dùng, và bắt buộc phải dùng, bởi vì sao? Email marketing rất quan trọng cho business. Đó là gì ạ? Khi bạn gửi ra 1.000 cái tin nhắn, chỉ cần là gì ạ? 260 người phản hồi, tỷ lệ phản hồi là ít nhất là open là 26%. Ok, đúng không ạ? Nếu như bạn gửi ra 1.000 cái email, 260 người open, làm sao ạ? Là thị trường này có tương tác không ạ? Tương tác. Lúc đấy đủ làm sao? Nếu như tôi tương tác với cái data đó thì có khả năng là gì ạ? Nó sẽ dẫn đến cái giao dịch. Vì sao? Bởi vì họ có tương tác với tôi. Còn nếu như bạn lấy một cái ví dụ như là gì ạ? Bạn có data rất lớn nhưng mà đấy là Bắc băng dương, bạn gửi thông tin vào trong đó và tỷ lệ phản hồi làm sao? Bạn thấy là 1% hay 0,1% mà open, thì đoán xem điều gì sẽ xảy ra khi bạn triển khai các chiến dịch marketing nhỉ? Nó sẽ làm sao? Nó sẽ là hút lạc bất tăng ở trên thị trường phải không ạ? Hello. Các bạn, và vì vậy cho nên là bão chỉ được hình thành ở trên biển khi mà nhiệt độ lớn trên 26 độ C. Điều đó có nghĩa là trước khi xảy ra như thế, bạn cần phải làm ấm. Và làm ấm là như thế nào? Bao nhiêu trong số ở đây muốn biết cách làm ấm à? Ok các bạn. Vậy thì chúng ta hãy học từ tự nhiên. Học từ tự nhiên. Bao nhiêu trong số bạn thấy tự nhiên tuyệt vời à? Gọi là gì ạ? Chúng ta hay gọi là người ta gọi là gì ạ? Mother Nature. Mother Nature hay là mẹ tự nhiên. Bao nhiêu trong số bạn thấy tự nhiên chính là đất mẹ của chúng ta? Ok, các bạn quay rằng là tôi yêu quý mẹ tự nhiên. Hạ bài. Thì chúng ta thấy rằng là ở trong tự nhiên có một cái hiện tượng. Đây là gì ạ? Các bạn biết điều gì không ạ? Chúng ta có mặt trời đúng không ạ? Và nhiệm vụ hàng ngày của mặt trời là gì ạ? Nhiệm vụ hàng ngày của mặt trời đó là chiếu sáng. Ok, nhiệm vụ hàng ngày của mặt trời đó là phát ra ánh sáng và sưởi ấm trái đất. Và không chỉ sưởi ấm trái đất, mặt trời sưởi ấm biển. Và chính cái năng lượng bức xạ mặt trời từ trên đại dương, từ mặt trời chiếu xuống đại dương hàng ngày làm cho vùng biển này trở nên làm sao ạ? Ấm dần lên. Và bây giờ câu hỏi đặt ra là gì ạ? Là mặt trời một năm chiếu sáng một lần hay là mặt trời chiếu sáng liên tục ạ? Đúng không? Qua hàng tỷ năm nay thì mặt trời luôn luôn tồn tại ở đó và liên tục làm sao?
tỏa ra ánh sáng, tỏa ra ánh sáng. Và bây giờ thêm một nữa, ở đây có ai ra ngoài miền Bắc vào khi thời mùa đông chưa? Mặt trời mùa đông, có ai đã từng ra miền Bắc vào trời mùa đông chưa? Các bạn có thể biết vào trời mùa đông ở ngoài miền Bắc thì mây nó làm sao ạ? Mây nó rất là cái mây gọi là mây kết tầng ở đấy, và nó làm cho cái bầu trời rất chi là u ám. Và khi bầu trời u ám như vậy thì sao? Có nghĩa là gì ạ? Là không nhận được bức xạ của mặt trời. Nghĩa là trái đất làm sao ạ? Trái đất chạy, cái cô nàng trái đất này chạy mà không thèm sao? Không thèm chơi với mặt trời nữa. Nhưng các bạn thấy rằng là gì? Khi trái đất che mây như thế thì mặt trời có ngừng phát sáng không ạ? Hello, mặt trời có ngừng phát sáng không ạ? Các bạn quay sang nói mặt trời không ngừng phát sáng. Và điều đó có nghĩa là gì ạ? Là khi mà bạn tương tác với thị trường, đúng không? Khách hàng có thể nhận thông điệp của bạn hay không nhận thông điệp của bạn, nhưng việc của bạn không phải là ngày hôm nay giận dỗi là gì ạ? Thấy khách hàng không nhận thì thôi không marketing nữa. Mà cho nên có nghĩa là gì ạ? Marketing là hoạt động phải là liên tục. Nếu như bạn không tương tác liên tục với thị trường thì thị trường đấy giống như đại dương sẽ trở nên làm sao? Lạnh ngắt. Và khi thị trường trở nên lạnh ngắt thì bạn làm business, bạn marketing vào đấy sẽ không bao giờ có tỷ lệ phản hồi cả. Các bạn đồng ý điều này mà? Ok, điều đó có nghĩa là gì ạ? Là người làm marketing hay công ty phải có bộ phận marketing, và bộ phận marketing phải liên tục chiếu sáng, liên tục gửi thông điệp, liên tục truyền thông điệp của mình đến cho thị trường bất kể ngày đêm, liên tục. Dù thị trường có thích hay không thì việc của chúng ta vẫn làm sao ạ? Vẫn phải gửi, đúng không ạ? Dù trái đất có thích hay không thì mặt trời vẫn làm sao ạ? Chiếu sáng. Các bạn đồng ý không ạ? Dù trái đất có thích hay không thì mặt trời vẫn luôn chiếu sáng, và dù khách hàng có thích hay không thì việc chúng ta vẫn là gửi thông điệp. Việc chúng ta là gì ạ? Hello, bao nhiêu trong số các bạn ở đây sẽ sẵn sàng gửi thông điệp marketing mỗi ngày ạ? Ok, các bạn quay sang nói hãy làm ấm thị trường mỗi ngày. High five. Và đó là chìa khóa. Nếu các bạn không làm điều này, rất là nhiều người là gì ạ? Bởi vì mọi thứ đều là sao? Đều theo quy luật tự nhiên, tất cả mọi thứ đều là energy, mọi thứ đều là năng lượng. Một cái hòn than bạn để nó nóng rực như này, chỉ một lúc sau nó sẽ làm sao ạ? Nó cháy hết thì nó sẽ nguội. Hôm nay bạn gặp người khách hàng vô cùng yêu quý bạn, khách hàng sôi sục lên đầu đạn, nhưng mà ngày hôm sau về nhà, một ngày sau, một tuần sau, khách hàng sẽ làm sao? Sẽ nhạt đi, mối quan hệ nó sẽ giảm đi. Một tháng sau nếu bạn không contact được trở lại với họ thì họ sẽ làm sao? Lúc bạn gọi đến bạn nói rằng lâu quá thì nhỉ, bận rộn quá không gặp bạn. Bận rộn quá không gặp không nghĩa là gì ạ? Là không còn nhớ. Mà không còn nhớ thì làm sao mua hàng của bạn, phải không ạ? Hello. Điều đó có nghĩa rằng là gì ạ? Giữa bạn và thị trường phải có tính kết nối như thế nào ạ? Liên tục dính như gì ạ? Dính như sang. Bao nhiêu trong số bạn đây thích dính như sang với thị trường ạ? Ok, các bạn quay sang rồi nói điều này là vô cùng quan trọng. Và thì chúng ta thấy rằng là gì ạ? Là bước đầu tiên là lôi, bước thứ hai là cuốn, đúng không ạ? Chúng ta có data rồi, nhưng có nhiều người có data bảo rằng để tôi chờ sang tháng 6 thì tôi sẽ bắt đầu tương tác. Và đến tháng 6 bạn gọi điện họ xin lỗi bạn là ai vậy? Chúng ta có gặp nhau ngày đấy à? Nhưng mà bây giờ mình đang bận, rất là tiếc, khi nào gọi lại được hay không, đúng không ạ? Tức là người ta sẽ không quan tâm. Nhưng nếu như mà sao vừa mới gặp ngày hôm nay và buổi tối cũng về nhà gửi email, kiểu gì buổi tối cũng mở mail, phải mà nó đang còn rất khó. Và chúng ta nếu chúng ta để cho nó nguội đi làm sao thì nó sẽ không kết nối, và lúc đấy nó sẽ làm tốn công tốn sức. Bao nhiêu trong số bạn ở đây đã làm cho khách hàng của mình đi vào băng giá như thế rồi? Ok, các bạn quay sang và nói bạn là Đức Hoàng băng giá trắng. High five. Các bạn thì đấy là một bước là gì ạ? Bước cuốn. Tức là bạn phải sao ạ? Bạn cần phải tương tác liên tục đối với thị trường. Hoặc cách thức để tương tác liên tục đối với thị trường, không gì ngày nay không có gì tuyệt vời hơn là email marketing. Và mình có xây dựng, mình cùng ekip có xây dựng một hệ thống tên là sendmax.com, và đây là công cụ để giúp cho mọi người sao dùng email marketing để sao tương tác thường xuyên liên tục ngày đêm. Bạn đặt cho chế độ, bởi vì sao? Nếu như bạn tự tương tác thì chúng ta sẽ thấy là gì ạ? Một người chúng ta tương tác được, 2 người chúng ta tương tác được, 10 người chúng ta tương tác được, đến 100 người bạn tự follow có làm được không ạ? Đến 100 người là bạn bắt đầu dối, đến 1000 người bạn đã bắt đầu tắt chưa? 1000 người bạn không thể nào làm được. Mà ở đây bao nhiêu trong số bạn muốn mình có $1 triệu trở lên này? Các bạn rất là biết rằng $1 triệu trở lên thì khách hàng cần phải tính theo đơn vị là hàng ngàn hoặc là hàng chục ngàn khách hàng trở lên, phải không ạ? Trừ khi bạn bán giống kiểu một căn nhà của Vingroup ấy,
một Vingroup, một căn biệt thự 170 tỷ, thì lúc đấy em sao thôi, một khách hàng đã được tầm khoảng là vài triệu đô la rồi. Nhưng mà nếu như bình thường với đa phần mọi người kinh doanh những sản phẩm tầm khoảng là vài trăm ngàn một sản phẩm, hoặc vài triệu một sản phẩm, hoặc vài chục triệu một sản phẩm, thì phải làm sao con số khách hàng phải lên đến là hàng ngàn data, hàng chục ngàn khách hàng thì mới đẻ ra doanh thu mỗi một năm là 1 triệu đô la, phải không ạ? Các bạn đồng ý điều đấy mà. Và nếu như con số khách hàng đã lên đến hàng ngàn như vậy thì bạn không thể nào làm bằng tay, và không thể nào tự để con người làm, mà bạn cần phải làm bằng hệ thống. Và hệ thống nó phải mang tính chất tự động và tương tác với rất nhiều người. Các bạn đồng ý điều này mà? Hello. Thì các bạn quay sang và nói cần phải dùng hệ thống và thì đấy là bước thứ hai là chúng ta tương tác. Các bạn nắm được bước thứ hai này chưa ạ? Ok, sau chương trình này các bạn có về nhà tương tác thường xuyên với khách hàng của mình không ạ? Ok các bạn. Và bước thứ ba ở đây đó là gì ạ? Là sau khi cuốn, tức là gì ạ? Sau khi làm ấm, sau khi chiếu sáng, sau khi làm ấm như này, thì trên bề mặt khách hàng, trên bề mặt nó sẽ tự nhiên hình thành những cái vùng trũng, nó sẽ tự nhiên hình thành những khu vực làm sao áp thấp, nó sẽ tự nhiên hình thành những khu vực làm sao áp cao. Bởi vì bạn tương tác như thế, có những người có nhu cầu ở bên trong, họ có nhu cầu, và lúc đấy làm sao khi cái nhân của áp thấp đã hình thành, đấy là lúc bạn tạo ra cái gì ạ? Bạn có thể tạo ra một cái được gọi là tạo ra cái hút để cho dòng khí từ xung quanh bắt đầu trào về. Ví dụ làm thế nào để tạo ra cái hút? Bao nhiêu trong số bạn ở đây muốn biết cách làm thế nào để tạo ra cái hút ạ? Ok, rồi các bạn. Thì chúng ta biết rằng là vào năm 2014, vào năm 2014 và chính ngày đầu tiên ngày 8 Tết của năm 2014, thì ở trên vòng xoay Điện Biên Phủ xảy ra một hiện tượng. Các bạn biết xảy ra hiện tượng như vậy. Ngày 8 âm lịch Tết năm 2014 tại địa điểm vòng xoay của Điện Biên Phủ, có ai biết điều gì không ạ? Điều gì ạ? Tại đó xảy ra một hiện tượng, đó là gì ạ? Là nguyên một ngày trời kẹt xe từ sáng cho đến tối. Đó là sự kiện khai trương của gì ạ? McDonald's. Bao nhiêu trong số các bạn ở đây có nghe về cái sự kiện đấy không? Ngày hôm đấy khách hàng được xếp hàng dài. Và nguyên nhân tại sao khách hàng xếp hàng dài, ngày hôm đấy đến hàng chục ngàn người có mặt ở đấy để ăn cái bánh hamburger. Nhưng mà theo các bạn thì bao nhiêu người khách hàng mua hamburger ngày hôm đấy ạ? Theo các bạn là sao ạ? Một số lượng ít người khách hàng đến hôm đó và trả tiền để ăn hamburger ngày hôm đó, hamburger ngày hôm đấy. Phần còn lại đa phần là họ nhận được những voucher tặng làm sao miễn phí một phần hamburger và có hiệu lực sử dụng vào ngày 8 âm lịch Tết năm 2014. Bao nhiêu trong số bạn ở đây biết điều này à? Có nghĩa là gì ạ? Nhân ngày khai trương thì McDonald's tặng cho không biết bao nhiêu ngàn cái voucher miễn phí cho không biết bao nhiêu ngàn đối tác của họ, và trong đúng ngày hôm đấy mọi người nô nức đến để xem hamburger là cái gì, xem McDonald's là cái gì, và mình được một cái có cái voucher miễn phí. Mình không đến vào ngày hôm đấy, ngày mai nó hết hiệu lực. Và đây là gì ạ? Là từ khắp mọi nơi cái biển nó bắt đầu làm sao ạ? Biển nó bắt đầu sao? Dồn về. Đúng không? Biển nó bắt đầu dồn về từ khắp mọi nơi, dòng khí ào ào dồn về đây và tạo thành cái gì ạ? Sự hội tụ. Và sau cái sự hội tụ đấy thì nó bắt đầu sao? Bùng lên, và đến bây giờ thì cơn bão đấy nó vẫn đang hoạt động. Đúng không? Cứ thỉnh thoảng họ làm sao? Là rất nhiều báo đưa tin là gì ạ? Là có một công ty ở trên đường Điện Biên Phủ, không nói rằng đó là McDonald's, làm sao ngày hôm nay tặng một phần bánh mì kẹp miễn phí cho những người đi xe máy. Các bạn có nghe thấy những thông tin giống như thế không ạ? Và thế là gì ạ? Là những người đi xe máy bắt đầu làm sao? Cứ thế là dồn về đấy thì tạo nên hiệu ứng gì ạ? Hiệu ứng hút. Người ta bị hút về đó. Đúng không? Vì sao người ta bị hút? Bởi vì người ta được tặng quà. Vì cái nơi được tặng quà nó không mất gì hết, người ta về đó và người ta tạo nên cái sự dồn tụ đám đông, và nơi nào có đám đông dồn tụ đấy thì bão sẽ làm sao? Sẽ bùng lên. Đúng không? Bão sẽ bùng lên tại những nơi có dồn tụ. Và tại sao lại dồn tụ được? Thì áp thấp. Đúng không? Áp thấp nghĩa là gì? Áp thấp nghĩa là bạn đưa ra một cái giá trị rất lớn đến khách hàng của mình, nhưng họ phải trả cái giá thành làm sao? Hoặc là không phải trả gì, hoặc là trả cái giá rất thấp so với giá trị họ nhận được. Và khi chênh áp như thế thì khách hàng sẽ không thể nào ngồi yên. Các bạn đồng ý không ạ? Nhưng mà bạn không làm cái điều đó với một người, mà bạn làm cái điều đó với n người trong cùng một thời điểm để tạo ra sự hội tụ. Hello. Các bạn có biết cái idea này không ạ?
đúng không? Trong một ngày vào đúng cái thời điểm đó tạo ra sự chênh lệch về áp, không phải với một người và với n người. Hình dung là gì ạ? Bạn cho cái điều đó với n người, tức là gì ạ? Ví dụ như 1.000 người, 2.000 người, 3.000 người, thì trong cùng khoảng thời gian rất nhiều người dồn về tâm như thế. Thì khi dồn về như thế, bắt buộc làm sao? Dòng khí sẽ bị hút về, và nó bắt buộc phải sao ạ? Phải thăng lên. Và khi đó bạn thiết kế cái gì ạ? Ở trong này bạn thiết kế cái được gọi là sales vortex. Cái cột trụ này là cột trụ cực kỳ đa dạng. Nó là nơi làm sao đẻ ra tiền, và nó là cái ống xoáy. Nó là ống xoáy. Khi người ta đã đi vào trong vòng xoáy này, nếu như bạn thiết kế về cái cấu trúc của tiền, cấu trúc sản phẩm và quy trình sale bạn tại cái vị trí đấy, thì hình dung như này. Ở đây bao nhiêu trong số các bạn đã đi chơi ở công viên nước Hồ Sen, Đầm Sen hay là gì ạ? Là Suối Tiên ạ? Ai đã từng đi được công viên nước? Ok các bạn. Thì ở trong cái công viên nước đó các bạn nhìn thấy có những đường ống đúng không ạ? Những đường ống xoáy trượt nước đúng không ạ? Từ trên cao trượt xuống đúng không ạ? Và khi việc của bạn đó là gì ạ? Bạn trèo lên từng bậc cầu thang lên đến nơi bạn đứng ở đấy, đứng ở miệng cửa của cái đường ống này. Có ai có trải nghiệm đến điều này nhỉ? Sau khi bạn đưa mình vào trong đấy, sau đó bạn buông tay, bạn đặt tay như này, chân như thế này, sau đó bạn buông tay thì làm sao? Cái hệ thống đường ống đấy nó sẽ làm sao? Kéo bạn trôi to ọc phát, bạn chui ra phía đầu bên kia phải không ạ? Hãy hình dung rằng là gì ạ? Sales vortex là cái đường xoáy bán hàng. Trong đó bạn thiết kế sản phẩm 1, sản phẩm 2, sản phẩm 3. Khách hàng khi mua sản phẩm 1 thì sẽ mua sản phẩm 2, khi mua sản phẩm 2 mua sản phẩm 3, và làm sao bạn tạo ra cơ chế và đi từ đây và ra đầu kia. Các bạn nắm được cái idea này không ạ? Đúng không? Và đó chính là gì ạ? Đấy là cột xoáy sales vortex của cơn bão. Và đây là nơi để tạo ra transform, hay tạo ra một cái được gọi là gì ạ? Cái biến từ đâu ạ? Biến từ thể gì ạ? Thể hơi sang trạng thái là thể lỏng. Bao nhiêu trong số các bạn ở đây muốn điều này xảy ra? Vậy thì muốn điều này xảy ra có hai yếu tố vô cùng quan trọng. Một là bạn phải thiết kế sẵn cái sales vortex này, có nghĩa là gì? Sẵn cấu trúc bán hàng của bạn. Có rất nhiều người khi khách hàng đến thì bắt đầu ngớ ra là gì? Anh muốn mua cái gì? Nhưng ở đây là sao? Là một người bán hàng giỏi, bạn sẽ không hỏi anh muốn mua cái gì, mà làm sao? Bạn sẽ biết được chính xác khách hàng khi mua cái này thì ngay lập tức bạn đưa cái gì đó ra để làm sao? Để cho họ mua cái tiếp. Họ không thể nào ngưng lại cái điều đó. Các bạn nắm được cái đấy không ạ? Đúng không? Có nghĩa là khách hàng khi vừa mới đến, giả sử như họ vừa mới vào McDonald's để ra, họ được một cái phần bánh mì kẹp miễn phí đúng không ạ? Nhưng mà sau khi kẹp miễn phí như vậy, ăn bánh mì thì sẽ phải khát nước. Nhưng khổ cái với Coca họ không cho họ bán, đúng không? Và sau khi họ bán xong như vậy, họ lại tặng kèm thêm là gì ạ? Là tặng anh cái voucher giảm giá 50% để lần sau anh có thể quay trở lại anh mua cái phần 100.000.แล้วsau khi anh đến một phần 100.000, anh lại làm sao? Anh lại mua cái sản phẩm gì đó next. Các bạn nắm được cái idea này không ạ? Hello. Yes. Có nghĩa là gì ạ? Là người làm business, là người làm marketing và bán hàng, bạn phải hình dung ra được là khách hàng sẽ đi qua bao nhiêu lần, đúng không? Đi qua cái vòng xoáy của mình bao nhiêu lần để làm sao bạn xây dựng cái điều đấy lên trong cái hệ thống kinh doanh của mình. Và sau đấy, sau khi đã làm sao đã chuyển hóa energy từ trạng thái hơi sang trạng thái gì ạ? Lỏng, thì lúc này khách hàng mua hàng xong thì sao ạ? Khách hàng mua hàng xong thì sao ạ? Chắc chắn khách hàng sẽ happy và khách hàng sẽ làm sao? Quay trở về nhà. Khách hàng sẽ quay trở về nhà, và khi khách hàng quay trở về nhà với trạng thái vui vẻ, điều gì sẽ xảy ra? Ok, chính xác các bạn đã quay sang và nói lan tỏa.